Hoàng hậu nương nương, không ổn rồi. Sao thế? Ngự thiện phòng không làm vịt quay nữa. Hỡi ôi, bệ hạ mang một mỹ nhân về cung. Nương nương, xin đừng vội. Mỹ nhân ở đâu? Mỹ nhân ở đâu? Ái chà chà. Hậu cung đã lâu không có người mới, là bệ hạ tự tay đưa vào. Phải, đúng là mỹ nhân thật. Ở đâu? Mỹ nhân ở đâu? Hoàng hậu. Một tháng không gặp. Nhất định nhớ chẫm chết đi được nhỉ? Chàng đi suốt chặng đường này, chắc mệt mỏi lắm rồi. Mỹ nhân, đi thôi. Chúng ta về cung nghỉ ngơi. Trẫm và hoàng hậu thành mai trúc mã. Nhưng sao tự nhiên chàng không còn yêu ta nữa? Mỹ nhân quả thật rất đẹp. Mặt trái xoan, eo thon. Hoàng đế mang nữ nhân khác về cung. Nàng không giận sao? Ta không giận mà. Ta hiểu rồi. Nàng là nữ chính theo đuổi sự nghiệp. Nàng không yêu hoàng đế. Không phải vậy đâu. Trái lại, ta rất yêu chàng. Chồng ngoại tình như rết à? Ta khinh nhất loại vợ hiền não tình như nàng. Nói thật cho nàng biết, ta là xuyên không tới. Ta định nửa năm đầu chinh phục hoàng đế, nửa năm sau chinh phục ngôi hoàng hậu của nàng. Ta giúp nàng. Không cần 1 năm, nhiều nhất nửa năm. Ta giúp nàng giành được sủng ái của hoàng đế, để chàng lập nàng làm hoàng hậu. Vì sao? Vì ta yêu chàng. Vì ta sắp chết rồi. Thái y nói, ta nhiều nhất còn sống được nửa năm. Nàng đã như vậy rồi. Ta còn cướp chồng của nàng. Ta thật đáng chết. Nàng không thể chết được. Nàng phải sống lâu trăm tuổi, thay ta quản Đường Dịch Thần cả đời. Tịch Nguyệt cô nương, theo ta ra ngoài cung một chuyến. Muốn hiểu về quá khứ của Đường Dịch Thần, phải bắt đầu từ lúc chàng 5 tuổi. Ở đây có thể thấy quá khứ của hoàng đế. Đây chính là quá khứ của Đường Dịch Thần, cũng là quá khứ của ta. Nhân chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận. Nữ tử không được vào học đường. Ta cứ leo lên nóc nhà nghe trộm.
Ái chà chà. Chỉ cần ta vào học đường đọc sách, ta sẽ làm hoàng đế. Còn nàng thì sao? Lớn lên nàng muốn trở thành người thế nào? Địa phu. Chính là chồng của hoàng đế. A hì. À đúng rồi. Nàng quay lại. Không ngờ hai người dữ vậy nhỉ. Chàng từ nhỏ không thích đọc sách, tự nhận mình là mệnh vương gia nhàn tản. 10 tuổi Đường Dịch Thần không chịu làm bài tập, ngày nào cũng bị phạt quỳ từ đường. Hôm nay bị phạt 3 lần rồi. Phải đấy, Vương Phi không thương chút nào nhỉ? Đúng vậy. Đường Dịch Thần, chẳng có đói không? Không. Sau này ta sẽ là cỗ máy học tập vô tình. Ăn cơm không gắp thức ăn, để cha mẹ hối hận. Thật tráng liệt. Chàng thực sự làm được việc ăn cơm mà không gắp thức ăn, nhưng chẳng ai để ý. Chỉ có ta nửa đêm lén mang dầu ớt cho chàng. Ta còn để chàng đói được sao? Dù có làm hoàng đế hay không, chàng vẫn là tốt nhất. Đường Dịch Thần, ta nói cho chàng nghe, cái này thơm lắm. Tiết Huyền Quân, trên đời này chỉ có nàng quan tâm ta. Chúng ta đi giang hồ phiêu bạt đi, làm kiếm khách tiêu sái. Chắc nàng lập tức đồng ý với chàng ấy nhỉ? Không, ta lập tức từ chối chàng ấy. Ta không chịu khổ được, muốn đi thì chàng đi đi. Tiết Huyền Quân, đồ nữ nhân hư vinh. Cha ta là quyền thần, mẹ ta là quận chúa, ta là cành vàng lá ngọc, quen sống xa hoa. Thì sao? Thế nên chàng nói với nàng. Thân ái nói muốn đem mạng sống cho nàng. Kết quả nàng chê chàng cho thứ chẳng ai cần. Có lý. Thế sau đó thì sao? Sau đó, Đường Dịch Thần thay đổi, trở nên siêng năng khổ luyện. Sau này Vương Phi hỏi sao chàng bỗng nghĩ thông. Chàng nói, ta ghét đọc sách, nhưng ta nhất định phải gấp đôi nỗ lực, để Tiết Huyền Quân làm nữ nhân tôn quý nhất thiên hạ. Nếu không nàng ấy lấy gì gả cho ta? Một mũ phượng làm của hồi môn, đổi ai mà chẳng muốn gả. Nhưng đàn ông cưới xong là hư. Chắc nàng chịu nhiều ấm ức lắm nhỉ? Phải đấy. Thế, cây tỳ bà trong sân là Đường Dịch Thần năm 20 tuổi, tự tay trồng vào ngày tân hôn. Ban đầu chàng nhất quyết không chịu. Ta ấm ức lắm. Không trồng. Nhất quyết không trồng. Tỳ bà ý nghĩa không tốt. Tuyệt đối không trồng. Chàng không trồng thì ta tìm người khác trồng. Được thôi. Ai trồng là chó. À.
Đừng động. Đã bảo đừng động vào ta mà. Không được. Ta. Thở nhỏ khoét vách trộm ánh sáng nhà ai. Sớm không trải đầu, khổ 10 năm đèn sách. Nay dưới đèn rảnh đọc, hồng tụ thêm hương. Nửa đời phù danh, chỉ là hư vọng. Tháng 3 đường khói hạ, hoanh bay cỏ mọc. Liễu bay là tả thấy được cố hương. Chẳng biết người trong lòng, có còn ở Lư Dương. Một sợi tóc xanh, cả đời chân tàng. Trên cầu tình nhân thành đôi thành cặp. Bên cầu hoa đỏ than đêm quá dài. Trăng cũng lay động. Người cũng bàng hoàng. Trong thuyền ô bồng vọng ra khúc ly thương. Hừ hừ. Ai trồng thế này? Cỏ hả? Thế chàng trồng là cây tỳ bà sao? Không phải à? Mười, 16, 15. À hừ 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 hừ. Nhưng chẳng lừa ta. Cây thạch lựu chàng nói đâm dễ nảy mầm. Nở hoa 5 năm sau. Lại kết ra quả tỳ bà ta thích nhất. Lệ ướt mộng về. Một cảnh khô héo này. Trước mắt luôn cảm giác chẳng về. Lương chó là lương gì? Ăn ngon không? Đúng lúc ta dạy nàng làm món đường dịch thần 28 tuổi thích nhất. Nàng nói người trên vạn người. Uy nghi khó lường, kiểu ngũ chí tôn của chúng ta. Thích nhất món bánh đường chiên ngọt lịm này. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế vạn vạn tuế. Bình thân, tạ vạn tuế. Năm nay các nơi mưa thuận gió hòa. Lúa đồng bội thu.
bách tính an cư lạc nghiệp, biên cảnh cũng yên ổn vô ưu. Thực là thánh đức của bệ hạ cảm hóa, quốc thái dân an mùa hạ. Khang công công, nô tài lần vi phục tư phóng nay có vấn đề lớn gì sao? Bệ hạ về xong sắc mặt khó coi vậy. Phương Nam sắp thay đổi rồi, nàng đến phân xử cho trẫm. Vô cớ không thèm để ý trẫm, có phải lỗi của hoàng hậu không? Mà không phải trẫm tự nhiên biết nàng không thèm để ý trẫm. Nhất định trẫm sai chỗ nào. Trẫm đi hỏi hắn cho rõ. Sống hay là Bệ hạ hôm nay không đúng lắm, sắp thay đổi rồi. Phải. Cái bánh đường chiên này. La quay người. Quay lại. Càng là tuyệt tác. Ta chẳng biết gì cả. Có phải rất bất xứng không? Chút dáng vẻ hoàng hậu cũng không có. Nói bậy. Giống như bánh đường chiên. Ai quy định nó nhất định phải tròn, hoặc là vuông, ngọt hoặc là mặn? Tiết Uyển Quân là thế nào, hoàng hậu nên là thế ấy. Ta không thích hoàng hậu. Ta chỉ thích Tiết Uyển Quân. Hừ. Dáng vẻ hiện tại của hoàng hậu chính là thích chết đi được. Đường Dịch Thần. Ha. Nàng không ăn, trẫm tự ăn. Ngon ngọt quá.
Ngọt thật, ngọt thế này. Trẫm sau này chỉ ăn bánh đường chiên do Tiết Huyền Quân làm. Yên tâm, hắn ấy nhất định thích ăn. Hắn thay đổi từ lúc nào? Thực ra hắn... Sao lại mưa rồi? Ai thế? Là hắn. Ai thế? Hoàng hậu chịu bỏ công dỗ trẫm, chắc đã tha thứ cho trẫm rồi. Hoàng hậu, gần đây lá gan càng ngày càng lớn, dám tự tiện ra cung, còn dẫn mỹ nhân của trẫm đi. Nóng hổi đây, muốn ăn không? Tất cả thơ Đường Tống. Đừng có giở trò này. À, thần thiếp làm, bệ hạ nhất định không thích ăn. Thế mỹ nhân làm, bệ hạ nhất định rất muốn ăn nhỉ. Nàng nói gì? Nàng bảo trẫm ăn. Ai làm bánh đường chiên ngọt thế này? Trẫm sau này chỉ ăn của Tiết Huyền Quân. Ái. Tư Khả, gọi là minh tình. Bệ hạ nếm thử một miếng đi. Kiếm tương ứng. Vô ngon. Thật tốt. Đường Dịch Thần. Tha. Cuối cùng nàng cũng có thể ăn bánh đường chiên người khác làm. Được, như tầm nhìn. Trẫm đều nghe hoàng hậu phản chiếu quyến luyến của nàng. Lại bay qua màn đêm, vẽ nên đường cong. Điểm giữa chân mày tình. Vật này chỉ nên có trên trời. Mỹ nhân quả nhiên khéo tay. Nói tới, bệ hạ cũng nên sớm định vị phân cho Tịch Nguyệt muội muội. Vậy theo hoàng hậu, nên định vị phân gì? Tịch Nguyệt không ra thế dựa vào, sợ bị người khinh thường. Thân thiếp định thu nhận nàng làm nghĩa muội, trực tiếp phong quý nhân. Quý nhân. Được. Hoàng hậu tâm thiện đãi người, luôn đặc biệt tốt. Ta giữ dư vị biến yếu đuối tầm nhìn. Phản chiếu quyến luyến của nàng. Có lỗi. Bệ hạ, người chậm một chút. Lần này trẫm thực sự giận rồi. Phải nàng đến dỗ trẫm chậm lại. Hắn vừa rồi một miếng cũng không ăn. Thiệt. Có lẽ lần này làm không hợp khẩu vị hắn. Ta dạy lại nàng là được. Ta thấy hắn căn bản không muốn ăn. Hắn đâu phải thích ăn bánh đường chiên. Là yêu nàng mới đúng. Trước đây hắn yêu ta, ta vui mừng còn không kịp. Giờ hắn yêu ta, ta chỉ thấy khó chịu. Thế nên nàng mới cố tình chọc giận hắn rồi bỏ nhà đi. Đúng không? Chuyện chính trải qua ngàn năm. Quá trình chết rất đau đớn. Hắn tận mắt chứng kiến người yêu chết.
chắc càng đau khổ hơn. Thế nên hắn nửa đường nhặt ta về hậu cung, là để cố tình chọc giận nàng thôi, đâu phải thực sự thích ta. Nàng đã biết từ lâu rồi phải không? Nhưng ta một kẻ sắp chết. Tháng 5 à? Vốn dĩ như mây xanh, làm sao đáp lại tình cảm của nàng? Như ý hoàng hậu à? Lạnh cho bụi như hoa. 1 tháng không gặp, nhất định nhớ trẫm chết đi được nhỉ? Chúc nàng suốt chặng đường, trẫm lại khiến người đời chỉ trích. Chắc mệt mỏi lắm rồi. Mỹ nhân đi qua. Chúng ta về cung nghỉ ngơi. Vật đến đổi ta. Nàng nay cùng xin, mới có thể khắc cốt ghi tâm. Nhưng trẫm chỉ có thể đáp lại nàng. Nhưng trẫm vẫn còn dư lộc cùng nàng vượt qua. Đạp vỡ đời này duyên xa phó. Người yêu nhau luôn nghĩ tới tương lai. Tiểu Huyền Quân, chúng ta đi giang hồ phiêu bạt đi, làm kiếm khách tiêu sái. Nhưng chấm không còn tương lai nữa. Thì ra kẻ hề là chính ta. Ta còn tự cho mình có vài phần nhan sắc. Có mà. Tình cảm có thể từ từ bồi dưỡng. Ngôi hoàng hậu này, trẫm nhất định giúp nàng ngồi lên đó. Nàng thực sự nỡ sao? Nương nương, bệnh này của người tổn hại căn bản, bệnh của thần thiếp. Thực sự không còn hy vọng sao? Hỡi ôi, đã là trầm kha mạt kỳ, lực bất tòng tâm. Sao nương nương không nói sự thật cho hoàng thượng? Sự thật ta đã nói rồi mà. Tay lạnh thế này, có phải lén cắt áo không? Sau này không được thế nữa. Nếu còn thế, trẫm sẽ nhìn nàng mặc. Đường Dịch Thần sao thế? Thực ra ta thực sự có người lên giường rồi. Có gì mà nghĩ không thông chứ? Ái chà, đừng nhìn. Hoàng thượng chết rồi sao? Giờ làm sao? Còn ghê quá. Hu đừng nhìn ái chà. Một mạng người tốt thế này. Hoàng hậu đâu? Nghe nói mấy hôm trước bệnh chết rồi. Ơi, chắc không phải Tuần Tình đấy chứ? Tuần Tình, ta. Huyền Quân. Dung dữ vậy. Có phải sợ không? T. Đường Dịch Thần. Hoàng thượng có tin thật sự có người vì yêu mà tuẫn tình sao? Thần thiếp tin. Vậy nếu kẻ sắp chết đó là ta,
Nếu là nàng, vậy chấm sẽ sống chết cùng nhau, không cần đâu. Xin lỗi. Ngày xưa, trẫm đã giam nửa đời trước của nàng trong ánh mắt thế tục. Giờ đây, sao trẫm nỡ giam nửa đời sau của nàng? Tiếp tục trong tình yêu. Vậy nên, sao nương nương lại cố tình xa lánh hoàng thượng? Nương vui buồn, nổi trôi đều là bụi. Chỉ cần ta giúp muội được hoàng thượng sủng ái, chỉ cần thần thiếp chết vào ngày hoàng thượng ghét thần thiếp nhất, hoàng thượng có lẽ còn thấy thoải mái. Bằng không thần thiếp chết mất, Đường Dịch Thần biết làm sao. Hoàng thượng còn chẳng ăn được bánh đường chiên, trôi giạt vào hoang vu. Tiền cô không người đưa. Trời, đều tại chàng hết, đều tại Ẩn Phiêu phải gả cho tên hoàng đế đảo tình yêu gì đó. Chàng ấy khó chinh phục quá. Não tình yêu. Chàng dạy thiếp lần nữa đi, lần này thiếp cam đoan học thuộc. Được. Ta dạy nàng. Chỉ cần muội nắm được dạ dày chàng, nhất định có thể nắm được tin chàng. Đi thôi, đối thủ là nay Đầu Xuyên không. Một nữ nhân đang nghiêm túc dạy ta cách chinh phục người đàn ông ta yêu nhất. Ngày hôm đó ta cuối cùng cũng học được làm bánh đường chiên. Số phận, cuối cùng cũng hiểu được sự khẩu thị tâm phi của chàng và ta. Chờ đợi tuổi xuân của chàng. Hoàng thượng đặc biệt để lời ân chuẩn tân quý nhân. Ngôi kiệu của hoàng thượng hồi cung. Nương nương. Hoàng thượng đặc biệt chạy về trước ngày sinh thần của nương nương. Hôm nay đều là táo mùa đông nương nương thích ăn. Cả đệm mền cũng thay mới rồi. Xem kìa, hoàng thượng là đặc biệt đến đón nương nương đấy. Tạ ơn Khang công công. Không cần đâu. Sau này đều không cần nữa, Đường Dịch Thần. Quãng đường còn lại ta không đi cùng chàng nữa. Lửa dữ nhiên bốc lên, sấm sét mới chịu dừng trong mắt. Thời gian trôi chờ chàng nhìn rõ. Nghe chàng là vì sao lấp lánh của bóng hình. Có thể trông mà chẳng thể chạm, sao cứ thấy khó chịu. Chạm vào chàng rồi lại vỡ tan số mệnh. Đẹp bé. Ngày mai rảnh, trẫm đưa nàng ra ngoài cung dạo. Chàng không sao. Chỉ là không muốn để ý ta. Chàng cười với mọi người, duy chỉ với ta thì không. Từ nay về sau, tân quý nhân sẽ ở cùng cung với nương nương. Chỗ hoàng hậu ở gần dưỡng tâm điện của trẫm nhất. Tiện cho trẫm sang xem tân quý nhân. Được, vừa hay. Cũng tiện cho tân quý nhân qua hầu hạ.
Đã hoàng thượng hôm nay rảnh rỗi, chi bằng chọn ngày lành. Ai nói trẫm rảnh? Trẫm chỉ qua xem qua loa thôi. Tiên triều còn có việc gấp tìm trẫm, phải không Khang công công? Vâng ạ. Hoàng thượng bận trăm công nghìn việc, ngày nào cũng có công vụ bộn bề. Trời ơi, trẫm bận lắm. Hoàng thượng, vậy quyển thoại bản này vứt đi nhé. Ê, Hoàng thượng đi chậm. Con chàng, định khi nào hầu hạ trẫm? Kế hoạch của ta là cướp được nó, không phải ngủ với hắn. Ta chỉ thích nam tử cao to giang hăm. Muội có biết cái gì gọi là phú quý bất năng dâm không? Hừ, phú quý ngũ tự doanh hồi võ ngã khuất, chia sẻ chồng chung, vật phẩm cần có hậu cung. Hê hê ha ha. Hoàng hậu nương nương, không xong rồi. Gia Tần và Khánh Tần lại đánh nhau rồi, trời, đi, nhanh lên. Một bước vào cung môn sâu như biển. Sớm tối hoa cải giật nhau. Các muội đây là cung chúc hoàng hậu nương nương sinh thần, chúc hoàng hậu nương nương vui vẻ khang thái, ngàn tuổi, ngàn tuổi. Nghe Ngự Thiện Phòng nói, hoàng hậu nương nương hôm nay ăn uống không ngon, thiếp đã chuẩn bị những món này, mong nương nương có thể khai vị. Thiếp thấy nương nương gần đây hay đau ốm vặt, thức mấy đêm liền, theo bức Quan Âm đồ này, cầu phù hộ nương nương phượng thể khang kiện. Hoàng hậu nương nương, thân thiếp xin được một chuỗi hạt san hô. Hoàng hậu nương nương, đây là của thần thiếp. Ồ, mỗi năm sinh thần hoàng hậu nương nương, hoàng thượng luôn vì nương nương bày biện lớn. Nương nương trách hoàng thượng hao tài tốn của, thà đem vàng bạc đi cứu tế trần tai. Nhưng đây đều là chút tấm lòng của các tỷ muội. Phải đấy, hoàng hậu nương nương hãy nhận đi. Nương nương, hạ bất vi lệ, được không? Được không mà? Nương nương, được không mà? Nương nương tốt. Được. Hạ bất vi lệ. Vị muội muội này là Khánh Tần. Mỗi ngày thường cùng Gia Tần náo loạn chưa đủ, còn đến dọa người mới. Coi chừng ta lại phạt các muội ở chung một phòng. Hoàng hậu nương nương dạy phải. Thiếp thân nắm đấm này vẫn để dành cho Gia Tần đấy. Muội dám, xem ta có dám không? Không có. Không ngờ hậu cung còn có thể hòa thuận thế này. Hậu cung hòa thuận đều nhờ hoàng hậu nương nương có đức. Phải đấy, nếu không có hoàng hậu nương nương, ta sớm đã đánh ngục cái con tiện tỷ này rồi. Coi chừng ta xé rách miệng muội. Chấp trưởng hậu cung, quan trọng nhất là công đạo. Đối xử với con cái không phân sang hèn, không phân biệt thân sơ, thành thật đãi người, áp được thành tâm, khoan nghiêng cùng dùng, cùng lòng với người. Sau này muội làm kế hậu, nhất định phải nhớ kỹ. Nhớ rồi. Sư phụ, đừng niệm nữa, muội đừng nghe nương nương nói mấy chuyện vô bổ đó. Chúng ta nguyện nghe lời nương nương, là vì trong lòng thích nương nương. Phải đấy, lúc ta vào cung còn nhỏ, là hoàng hậu nương nương tự tay dạy ta chi thư đạt lễ. Cũng là người đầu tiên cười với ta, nói câu đại bất kính. So với hoàng thượng lúc nào cũng căng mặt, ta thích hoàng hậu nương nương dịu dàng hơn. Ta cũng vậy. Hoàng thượng chỉ căng mặt với chúng ta thôi, người trước mặt hoàng hậu nương nương, siêng năng như cháu trai vậy. Xịt, cái này nói được sao? Chỉ có muội nhiều chuyện, ha ha ha.
Muội đứng lại đó. Mỹ nhân chôn xương, chỗ tốt nhất là hậu cung. Không ngờ lại là cảnh tượng này. Phải đấy, nữ tử chúng ta nếu vì khốn trong tường cung thì suốt ngày đấu đá nhau, cuối cùng uất ức khổ sở, một đời cũng chỉ là một giọt mực trên sử sách. Chi bằng vi nhục cùng nhau, chỉ cầu bình an vui vẻ. Nào, ăn đi. Hoàng hậu nương nương. Chúc hoàng hậu nương nương thọ tỷ Nam Sơn, sống đến 1000 tuổi. Cảm ơn muội. Hỷ lạc khang thái, thiên thu vạn tuế. Phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Chỉ tiếc ta có lẽ không làm được. Biết nàng không thích phô trương lãng phí, trẫm làm bát mì trường thọ này. Nàng phải ăn hết. Được. Không cần cắt đứt. Mì trường thọ giữa chừng không cắn đứt thì có thể sống lâu trăm tuổi. Vậy ta nhất định ăn hết bát mì trường thọ chàng tự tay làm. Ta nhất định sống lâu trăm tuổi. Phu thê bình thường muốn lấy lòng thê tử. Cái này cũng không tính là phô trương lãng phí chứ, chỉ tương tư bạn 10 dặm đốt hết gì. Vậy vì nàng thôi. Duy nhất một lần, hạ bất vi lệ. Nàng xả một đời mộng, sở kỳ. Nhi sở tình. Sống chết so sánh một chàng tâm khóa hệ. Ta hy vọng sau này mỗi năm sinh thần đều có thể ăn được mì trường thọ đường dịch thần tự tay làm. Ngốc, điều ước nói ra là không linh. Ta muốn cùng chàng quy kỳ. Sống chết không xa. Ăn hết đi. Không cần cắt đứt. Trăng lặng lẽ chảy trôi. Nỗi nhớ bên tai vang vọng trong rừng. Trên yến tiệc ăn quá no rồi. Thật sự ăn không nổi nữa. Vậy chỉ ăn một miếng. Cho có lệ. Một miếng cũng không ăn nổi. Tiết tuyển quân. Trẫm đặc biệt đợi 2 canh giờ. Nàng nhất định phải khiến trẫm tức giận sao? Nàng có biết trẫm vì làm bát mì này ta biết chàng gần đây dậy sớm về muộn, chính ngọ rất bận.
Bát mì này chàng đã làm rất lâu rất lâu. Hoàng thượng, hay là để nô tài? Trẫm mỗi năm làm mì trường thọ cho hoàng hậu, bao giờ cần ngươi giúp. Hoàng thượng, hoàng thượng, hoàng thượng. Ngón tay của ngài im miệng. Yêu nàng. Hoàng hậu nghe thấy thị nhãn mâu, dùng đầu ngón tay hái xuống đường nét của nàng, cho bay khói diệt. Ta biết tìm chàng từ Kim Loan Điện đến Hậu Hoa Viên phải đi rất lâu rất lâu. Ta từng lật qua mọi góc nhỏ, cũng thành nước, hỏi thăm từng mảnh hồ. Hoàng thượng là đặc biệt đến xem hoàng hậu nương nương sao? Nhưng trẫm chỉ nói trẫm chỉ đi ngang qua, không phải cố ý đến, khiến người mát chưa khiến người dục hủy diệt cùng chấp trước. Mà ái cấp hàng ma, dục vọng đang chỉ dẫn khoái hoạt kia. Nếu có thể trong đôi mắt chàng dây dưa, ta biết chàng yêu ta. Thôi thôi. Đừng giận nữa nhé. Ngồi đi, không ăn thì không ăn. Năm sau, đồ người khác làm nàng ăn ít thôi. Mì trẫm nấu nàng ăn hết. Được không? Nàng không chịu đáp ứng trẫm. Có phải có chuyện gì giấu trẫm không? Tiết Huyền Quân, có phải nàng? Có phải không yêu trẫm nữa không? Ta gió làm sao ngừng, mây làm sao dừng. Vui buồn nổi trôi. Không yêu nữa cũng không sao. Nếu yêu lại trẫm khó quá. Như hoa như vật, nàng mờ mờ ở không xa. Vậy nàng cho trẫm một cơ hội, chẳng hề để trẫm yêu nàng một cách trọn vẹn. Nàng đừng rời xa ta, quên đường về, được không? Trôi giặt vào hoang vu, thuyền cô không người đưa. Mận minh nguyệt thụ tương tư khổ. Dùng niệm không diệt của ta tặng cho nàng. Ôn nhu đầy trời, ngẩng đầu là thấy. Mặc năm tháng dần trôi, nhìn sao trời, trẫm thật không nên hung dữ với nàng. Tình yêu dành cho nàng, trẫm chỉ nghĩ không thông, bất kiến. Chỉ tức không quá vạn sát kiên. Chẳng phải đã nói rồi sao? Phải mỗi năm đều xích thành tố thành thục bất. Dù tiền trần vãng, sao đột nhiên lại nói không giữ lời? Khước vô khả. Sao thế? Không phải không muốn, là không dám. Ta sợ sau khi ta chết, chàng không nỡ hận ta, chỉ dám trách chính mình. Nàng lâu lắm không cùng trẫm ngủ rồi. Trẫm mấy hôm nay đều ngủ không được. Tối nay thật muốn ở lại đây, được không? Ngày hôm đó ta buông thả sự lo lắng của mình, mặc kệ chàng ôm ta ngủ một đêm. Nhưng ta biết, đây là lần cuối cùng.
Ta nên làm gì với chàng đây? Nương nương, đừng khóc. Đừng nói với hoàng thượng. Chàng đi tìm tân quý nhân, nói là giang hồ cứu gấp. Ta sợ người. Đưa cho nàng. Nàng la to, bảo nàng nhịn nhiều một chút. Không hổ là nhân đức đại độ hoàng hậu, lại đem người bên gối đêm khuya đưa đến giường người khác. Tốt. Thật là tốt. Ta một mình ngủ quen rồi. Vần đây ngủ không ngon. Hoàng thượng, chẳng phải chàng cũng ngủ không ngon sao? Trẫm ngủ không ngon là vì nàng. Trẫm thấy nàng không phải ngủ không ngon, là chán chấm. Nán chấm rồi phải không? Chấm hôm nay trăm phương ngàn kế lấy lòng nàng. Nàng lại vạn phần ẩn nhẫn. Thật là khổ cho nàng rồi. Hoàng hậu, ta và chàng là phu thê 10 năm cho đến hôm nay. Trẫm không khỏi tự hỏi năm đó cầu hôn, rốt cuộc có phải sai lầm không? Trông thường xuyên nhớ lại đêm tân hôn, nàng cùng trẫm uống rượu hợp cần, muôn hoa rơi rụng, liêu liêu một đời hữu tình. Đó là men rượu trẫm yêu nhất đời này, tiêu sắt như một khúc ca đưa tiễn biệt ly. Tình dứt ai sai, yêu lên cô tịch, thiên nhai vọng nguyệt ký thác. Mặc lệ sái lạc phong diệp vô tung. Hồ tử ốc diên giá kỳ chăn xa. Tố thì thư nan tầm đích mộng a. Đa thiểu chỉ xích chuyển nhãn thiên nhai. Hoang thảo hồng trường hòa xuất ra. Oan toán. Hoa điều lạc. Liêu liêu nhất sinh tiệu kỳ hà. Không khí tiêu sắt. Ái thượng hữu kỳ đa. Thiên nhai vọng nguyệt ký thác. Đệm lệ sái lạc. Phong nguyệt vô mộng. Hoàng thượng. Phải. Tiết
Tuyển Quân. Sao nàng cứ đẩy trẫm vào tay nữ nhân khác? Trong lòng nàng sẽ không khó chịu, ủy khuất, đau lòng sao? Cái gì hám biệt đình lưu, miên địa trục tiệm khai thủy chất ngã tâm. Đừng làm khó chính mình nữa. Tin tưởng điều tốt đẹp sẽ như kỳ mà gặp. Nàng giận trẫm rồi. Hữu ta nhân tha bất kim nhật vô ý. Trẫm không ở đây quấy rầy nàng nghỉ ngơi. Hữu bất ái nhĩ đích nhãn lệ. Thị vi liễu giáo hội ngã môn. Một giọt. Thời gian phả diện Như Lai. Ngã môn trung tương thích hoài. Nhượng tự kỷ phí bôn hướng canh hảo đích vị lai. Hoặc hứa tương ngộ phân khai. Thượng thiên tự hữu thai đích an bài. Tiệu biệt tái bồi hồi. Cầu quá thống hòa bi ai. Mộ kiến xuân noãn hoa khai. Phong hữu quang, kiên định địa hướng ngã Như Lai. Như quả thị sự giữ nguy vi. Cương hảo bất thái trị đắc kỳ đãi. Ngã hữu quá hảo đích an bài. Bộ dạng không tóc. Có phải đặc biệt xấu không? Không xấu. Nàng là người ta xuyên qua đến nay thấy đẹp nhất. Đừng làm khó chính mình nữa. Tin tưởng điều tốt đẹp sẽ như kỳ mà gặp. Có vài người, nàng nhìn ta cười cái gì chứ? Tại ngã môn thâu đắc khởi đích niên kỳ. Đa khan ta tương ngộ thị vi liễu cước bộ. Ngã môn ly ngã đẳng bất đáo nhĩ đại phượng quan đích na nhất thiên liễu. Đồng niên lai liễu. Ngã môn trung cứu thị ước hội hòa tự kỷ tại bôn hướng canh hảo đích vị lai. Hoặc hứa tưởng niệm phân khai. Giá hứa thượng thiên đối ngã bất hảo đích. Tiệu biệt tái bồi hồi. Thì ngã tại giá ca thế giới đích duy nhất tinh thần chiến lược. Ngã bi ai, ngộ kiến xuân noãn hoa khai. Tổng hội hữu quang kiên định đích hướng vãng thì lai tổ chỉ ngã đích hoàng hôn mộng vũ, sự giữ nguy vì. Canh hảo đích tài trị đắc kỳ đãi. Hội hữu canh hảo đích an bài. Ai thèm cái vị trí hoàng hậu này? Ngã môn trung tương hạnh phúc liễu. Kỳ bi phân hưởng canh đai đích vị lai. Tài khứ tương ngộ, phân khai, thượng thiên tự hữu thai đích an bài. Tiệu biệt đích bồi hồi. Ta muốn ăn lạc phấn. Một mảnh hồng đích hoa nhi. Tổng hội dũng cảm kiên định đích hướng ngã Như Lai. Như quả sự giữ nguy vi. Canh hảo đích phân trị đắc kỳ đãi. Các người bên đó nhất định đều sống rất hạnh phúc chứ? Đương nhiên rồi. Bên ta mỹ thực khắp nơi. Tốt nhất cũng phải sinh.
7 ngày rồi. Hay để ta gọi hắn tới đây cho nàng nhé. Gọi tới làm gì? Để chọc giận hắn thêm lần nữa à? Hay là để chọc giận ta? Nàng đã nhất quyết như vậy. Từng lần lướt qua nhau. Từng lần bỏ lỡ. Cho nên ông trời mới phái nàng tới thay thế ta. Sao chàng biết ông trời phái ta tới thay thế nàng, mà không phải để thay nàng viết lại kết cục? Sinh tử của ta đã định sẵn. Chẳng còn bao nhiêu thời gian, còn có thể mong chờ gì nữa đây? Tình yêu không thể giải quyết tất cả. Nhưng ta tin rằng tình yêu không chỉ mang lại hạnh phúc, mà còn mang tới đau khổ, oán hận, đau lòng, khó chịu, tuyệt vọng và cả bất hạnh. Đồng thời cũng mang tới sức mạnh để vượt qua những điều đó. Ít nhất thì như vậy mới gọi là tình yêu chứ. Hạnh phúc không chỉ là được sống, mà là khi sống có thể yêu thương một người thật lòng, và đồng thời cũng được một người yêu thương thật lòng. Yêu người đâu phải chỉ yêu một người, còn có thể yêu thật nhiều người nữa. Cảm động. Trời ơi, biết buông biết bắt. Tình cảm của các người cứ như tàu lượn vậy. Đúng lúc ta dẫn nàng tới một nơi. Anh Hào Đường. Đã là nữ tử học đường, sao không gọi là Kim Quốc Đường nhỉ? Thiên hại chúng anh hào. Văn chương dạy các người, bậc anh hùng hào kiệt chính là anh hào. Sao nữ tử lại không thể thành anh hào? Chấm đuổi ta này. Dì ơi, dì đoán con thắng không? Đừng đợi ta nhé. Hoàng hậu nương nương, hoàng thượng tới rồi. Hoàng hậu nương nương dậy rồi. Mẹ ơi mẹ tới rồi. Hoàng hậu nương nương tới rồi. Ai cũng có nhé. Cảm ơn mẹ, cảm ơn mẹ. Cảm ơn mẹ. Ai cũng có nhé. Vâng, cảm ơn mẹ. Không cần cảm ơn, chúng gọi nàng là nương thân. Mẹ ruột của chúng không ghen à? Lại đây nào. Tất cả chúng từng là những đứa trẻ mồ côi bị bỏ rơi. Được rồi. Rõ ràng chúng khỏe mạnh lại xinh đẹp. Chỉ vì là con gái thôi sao? Nhà nghèo càng xinh. Mỗi năm số con gái bị vứt bỏ, bán đi. Không ở mương thối thì cũng ở lầu hoa. Dù ở vài trăm năm sau thời hiện đại, nam nữ vẫn chưa bình đẳng. Họ chê con gái vô dụng, chỉ có mỗi cái miệng ăn cơm. Lớn lên gả đi chăm sóc cha mẹ người ta, nối dõi tông đường cho nhà người ta. Nên ta muốn tranh cho chúng. Yêu người đâu phải chỉ yêu một người, còn có thể yêu thật nhiều người nữa. Ta muốn tranh cho chúng quyền được sống, tranh quyền được học hành. Xuyên qua lồng ngực ta có ảo ảnh do mệnh tạo dựng không? Ta muốn cho chúng biết, đàn ông làm được, đàn bà làm được. Đàn ông không làm được, đàn bà cũng làm được. Hi hi. Ta vừa như thấy vị thần mềm lòng trong truyền thuyết rồi.
Hoài bão của ta là mở anh hào đường khắp cả nước. Hiện tại thì hoàn thành được 1/3 rồi. Nàng là hoàng hậu có kinh nghiệm đời sau, có tư tưởng tiên tiến, nhất định sẽ mạnh hơn ta, một hoàng hậu này. Vậy, phần còn lại, xin nhờ nàng vậy. Ta làm được sao? Lúc ta mới xuyên tới, còn tưởng yêu đương là có thể làm hoàng hậu. Hừ. Hoàng hậu đâu phải ai muốn làm là làm được. Năm đó nương nương vì mở trường học mà chống lại mọi ý kiến. Đám văn thần ngày nào cũng châm chọc nương nương nuôi dưỡng tư thần. Nương nương làm hoàng hậu 10 năm, tuổi còn trẻ mà tóc đã bạc. Nàng vừa lên đã tranh giành, cũng không nghĩ mình có xứng không. Ta, nô tỳ không muốn có hoàng hậu nương nương nào khác. Chàng nói đúng. Ta quả thực không xứng. Cho nên, ta sợ làm không tốt bằng tỷ. Trẫm hỏi nàng, có tâm không? Ai cũng biết. Ta có tâm. Ta có tâm giúp chúng. Tốt. Chỉ cần có tâm. Vậy nhất định làm được. Tốt. Nhân chi sơ, nhân chi sơ. Tính bản thiện, tính bản thiện. Tính tương cận, tính tương cận. Tập tương viễn, tập tương viễn. Nhân chi sơ, nhân chi sơ sơ. À, cái này ngầu quá. Thư sao? Hì hì. Đáo trì tuyết đại trì ninh đáo từ an đại. Bản cung sắp phải đi tới một nơi rất xa, rất xa. Đường xá xa xôi, không biết ngày về. Các con phải lớn lên thật tốt, sống thật tốt. Biết rồi ạ, biết rồi ạ. Vậy ta đi trước nhé. Nương nương. Nương nương, sau này con nhất định sẽ đỗ cao. Nhất định sẽ làm quan. Con nhất định sẽ làm chó ngựa của nương nương. Nghe theo sai bảo của nương nương, báo đáp ân đức của nương nương. Con lại đây. Bình thường ta dạy các con phải ôm chí lớn, không phải để các con làm chó ngựa của ai, quanh quanh liệt liệt cũng tốt, bình đạm một đời cũng thôi, là vì sau này các con có thể tự làm chủ bản thân, chống đỡ bầu trời của chính mình. Hư hư, hư hư. Chàng giúp bao nhiêu cô gái chống đỡ bầu trời của họ. Vậy bầu trời của cô gái này, chàng tính sao? Về đi.
Ta. Không cho phép. Trẫm đã quyết. Không cần bàn nữa. Bệ hạ, thần hôm nay bỏ mũ quan, chết để can gián. Chết để can gián. Các ngươi tưởng không có nàng, trẫm sự trừng phạt của tự bạt tự tín. Hoa ảo rụng rây. Đời người ngắn ngủi được mấy. Gió nổi hiu hát như khúc ca tiễn biệt chiều tà. Lúc giận chàng cũng không nỡ để người khác nâng niu chàng. Côn thoại bản đó ta còn tưởng là bảo bối gì chứ. Trả lại chàng. Đừng động vào. Không phải cho chàng. Là cười.
Sống tối đều nhớ chàng. 5 năm mong đợi bên nhau. Ta đang nghĩ, dù là mệnh trời khó trái, có phải có thể yêu dũng cảm hơn một chút? Ta nghĩ kết cục hạnh phúc không nhất định là sống mãi, mà là khi sống có thể yêu thương một người thật lòng, đồng thời cũng được một người yêu thương thật lòng. Trăng lặn có thể. Khô khô khô. Một người. Lời buông tha. Sẽ không ai đáp lại. Tìm kiếm băng sơn nhất thủy một đời của chàng. Pháo hoa và chàng dần thành chuyện cũ, chim đắm cùng thần hoa. Cùng chàng phiêu bạt lận đận. Một khúc thanh niên trường. Ta không sợ. Đừng sợ. Là từng chữ từng câu giãy giụa trong mảnh vỡ dễ vỡ của chàng. Vì chàng không cần lý trí, tâm luôn dã tam xá. Ta nghĩ kết cục hạnh phúc không nhất định là sống mãi, mà là khi sống có thể yêu thương một người thật lòng, đồng thời cũng được một người yêu thương thật lòng. Ta. Hoàng thượng. Người làm gì ở đây vậy? Bù gật. Hơi nghiêng một chút để ngủ. Hậu cung nhiều chỗ tốt như vậy, người lại nhàn hạ chạy tới đây ngủ à? Khụ khụ, khởi bẩm nương nương, thái y đều nói bệnh phong hàn của nương nương nặng thêm, cần tĩnh dưỡng mới tốt. Nhưng hoàng thượng lo lắng cho nương nương, muốn canh giữ nương nương, lại sợ chọc nương nương không vui. Cho nên mới đêm nào cũng ngủ trên cái dập quý phi thấp và chật này. Suốt 7 ngày trời. 7 ngày, vâng, nương nương, suốt 7 ngày trời. Cứng rắn tự mình ngủ tới phát bệnh luôn. Chán quá. Người đã lớn thế rồi, sao vẫn không biết điều như vậy? Thân thể mình ngủ tới phát bệnh, giờ mới biết khó chịu à? Ôi trời, hoàng thượng ngoan quá. Hôm đó hoàng thượng giận nương nương xong, vừa ra ngoài đã hối hận ngay. Lại đúng lúc nương nương gặp ác mộng, hoàng thượng lo tới mức canh giữ bên giường suốt một đêm. Thật sự đã tới. Phải không? Quên mất. Dường như không ở nhân gian. Trà bì hoan ly hợp khó uống. Nhớ hết thơ đường tống của ta. Yêu hận hai chữ thật khó viết. Ta nhớ nàng quá. Thơ. Giữ tình yêu ở bên cạnh. Sống ly tử biệt. Một chuyển nửa đêm.
Giờ khắc này, gọi là âm tình viên khuyết. Trên giấy đối ứng, cuối cùng hãy dũng cảm thêm một lần nữa đi. Uống thuốc. Uống thuốc ông ta giữ lại hơi ấm. Ánh mắt yếu ớt. Phản chiếu sự luyến tiếc của nàng. Trời lại bay ngang qua đêm. Thiện ý đạo hiện ra. Liền ở Hà Diệu hào bất hào nguy hiểm. Làm sao có được 3 năm? Thanh Phong tặng. Đây. Nàng vô lương tâm. Thế là không dỗ nữa à? Ta chỉ sợ nguội. Muốn đem đi hâm nóng lại thôi. Trâng. Canh nàng 7 ngày. Nàng phải dỗ trẫm 7 lần. Vậy 5 lần nhé. 3 lần thì 3 lần, không thể nói thêm nữa. Được. Trẫm đồng ý với nàng. Nàng muốn trẫm dỗ thế nào? Gì cũng được. Đương nhiên. Đợi trẫm nghĩ kỹ rồi nói sau. Ngủ thôi. Khoan đã. Sao nàng còn chưa về ngủ? Nàng đừng nghĩ tự làm hại mình rồi không tới Hồng Chuyên nữa nhé. Thế còn nàng? Nàng ngủ đây có được không? Được. Không lạnh đâu. Đàn ông sao có thể nói mình không được chứ? Cha biết con là sợ lạnh nhất. Gia cáo săn được đều giấu cho con. Hôm nay đúng lúc mang tới cho con. Đều do mẹ may cả đấy. Ta chỉ tiện tay để đó thôi. Không được. Có đẹp không? Đẹp, con gái ta đẹp thế này. Hoàng thượng thấy cũng sẽ vui lòng. Con gái. Ta cùng cha con vào cung, vốn là không hợp quy củ. Nhờ Hoàng thượng mở ân, mới đặt cách cho hai ta vào cung thăm bệnh. Mẹ, chỉ là phong hàn thôi, đã khỏi từ lâu rồi. Hì hì. Nhìn bánh trà mẹ tự tay làm này, con có thể ăn một hơi 3 cái. Ôi chậm chậm thôi. Sao cứ như trẻ con thế, ăn cái gì mà cũng nghẹn. Đúng là như trẻ con thật. Một quốc chi mẫu còn giận dỗi. Hoàng thượng là phu quân của con, lại là 9 năm trời cao. Con phải kính người, yêu người. Sao có thể chống đối người? Con gái, lại đây. Chúng ta thử cái khác, không ăn nữa nhé.
Khang Công Công nhờ mẹ và cha con tới khuyên hòa. Cha con ở triều đình thấy hoàng thượng gần đây mặt không vui, mới không muốn con lại giận dỗi với hoàng thượng. Con biết rồi, mẹ ạ. Cha, con gái đảm bảo sau này sẽ không thế nữa. Cái tháp Phật này làm thật tinh xảo tuyệt luân. Tinh xảo thì tinh xảo thật, nhưng vẫn không bằng cái tháp của cha ngày xưa thú vị. Chỉ tiếc là tìm không thấy nữa. Phải ăn nhiều một chút nhé. Con biết rồi, mẹ. Vợ chồng ở với nhau không dễ dàng đâu. Tay lạnh thế này. Than trong cung này ít quá. Đừng tiếc, tìm nội vụ phủ, đêm phải đáp thêm 2 cái chăn. Cẩn thận kẻo lạnh hỏng người. Con biết rồi, mẹ. À, huống hồ người và hoàng thượng không phải vợ chồng bình thường. Sao môi lại bong chóc thế kia? Có phải lại uống ít nước không? Bình thường cũng đừng kén ăn, không chịu ăn thịt. Hôm nay là Tết Nguyên Tiêu. Ngoài bánh trôi, thịt dê, nếp, cháo đều ăn một chút. Bồi bổ khí huyết thật tốt. Vâng, mẹ. Con đều biết rồi. Phải thu liễm tính khí. Thương yêu chàng một chút. Thôi thôi, đừng lại nhảy nữa. Làm phiền nương nương nghỉ ngơi. Về đi. Người cũng về đi. Nhưng cũng đừng để người khác bắt nạt. Không ngờ, lần cuối cùng gặp cha mẹ lại không phải là ngày tóc bạc, tiễn tóc đen. Cũng tốt. Cũng coi như bù đắp tiếc nuối cha không thể mắng ta nữa. Nương nương, ngày thường nương nương không tâm sự với quốc trượng cũng thôi. Nhưng sao hôm nay không nói thêm vài câu? Tấm lòng cha mẹ dành cho con cái vốn là nặng nhất. Chàng nghĩ xem, hôm nay ta nếu nói thêm với họ một câu, cũng đủ bằng 10 ngày nửa tháng bình thường. Hoặc là hắn nghĩ ta bị điên, bắt ta đi thái y viện. Hoặc là nghĩ ta biến thành người khác, lôi ta đi thận hình ti. Nương nương, vậy Tết Nguyên Tiêu sang năm, chúng ta lại mời quốc trượng và đại phu nhân được không? Được đấy. Nếu mời được, lần sau ta nhất định sẽ nói với cha 3 câu. Nếu không có cơ hội này, vậy nàng hãy gửi cái áo choàng đó cho chấm. Như vậy, ở bên đó ta sẽ có tình thương của cha mẹ sưởi ấm. Họ cũng không cần lo ta qua mùa đông nữa. Níu níu. Thôi được rồi. Tân Nguyệt đâu? Sao không thấy nó? Hôm nay Tết Nguyên Tiêu, phố xá náo nhiệt, ta đoán nó quấn lấy hoàng thượng ra ngoài rồi. Xuất cung tốt quá. Hẹn hò sao? Dễ nuôi dưỡng tình cảm nhất. Đường Dịch Thần.
Trẫm dẫn nàng tới một nơi. Chàng dẫn thiếp đi đâu? Huyền Quan. Tức chẳng bằng giấc mộng hoa bay của ta. Nhìn chúng sự yếu đuối của ta chẳng cần nói. Hề hề. Bảo bối cẩn thận nhé. Nàng cũng cẩn thận đấy, bảo bối. Nàng đưa thiếp tới đây làm gì? Dỗ thiếp à? Chàng không tới tìm thiếp. Thiếp còn tưởng chàng chẳng cần thiếp. Chờ đi. Chạy không thoát đâu. Hai vị khách quan, có muốn đoán đèn thử không? Đoán chúng có thưởng lớn bất ngờ. Này, cơ hội không chờ đợi. Được. Thử xem. Này, phải đi từ trái sang phải lần lượt đạp nhé. Dưới mái nhà rộng một chữ An. Chẳng thấy suối trong chảy chậm trên đá. Cái này là chữ duyên phải không? Đúng rồi, giỏi lắm. Một câu nói hết chuyện kinh thành. Trong tấc lòng tự nhẹ nhàng. Hà, cái này chắc là chữ sáng hay, giỏi lắm. Đình Ngỗng chẳng thấy núi. Một thân một mình về. Cái này chắc là ta, hay quá. Phần thưởng bất ngờ. Lợi hại vậy sao? Đương nhiên rồi. Cái này có gì khó đâu. Ghép lại chẳng phải là chữ duyên sao? Vậy thiếp tha thứ cho chàng rồi. Đường Dịch Thần, chàng gài thiếp. Không gài đâu. Chẳng phải là lúc thiếp 18 tuổi, chấm thức 3 ngày 3 đêm may gấp ra sao? Hê, đúng thật, ngay cả lỗ thủng cũng còn nguyên. Sao thiếp lại mặc bộ này? Nhìn mãi dài lâu. Ta đang nghĩ, có phải Đường Dịch Thần 28 tuổi già rồi không? Nên xấu quá. Thơ chẳng còn mới mẻ. Yêu hận chẳng có bản lĩnh. Đi tìm những kẻ không xứng để Tiết Huyền Quân yêu. Thử giữ tình yêu bên cạnh. Có thể dỗ Đường Dịch Thần 18 tuổi nữa không? 3 lần nửa đêm. 4 lại 3 lần. Gọi là âm tình tròn khuyết. Trẫm cho nàng thời gian suy nghĩ, trẫm hứa với nàng. Đây là lời nàng nói, chỉ có 3 lần. Giữ chút hơi ấm, đừng trách ta vô tình yếu đuối. Tầm mắt.
phản chiếu vẻ tuyệt mỹ của nàng. Là ta nói. Chỉ 3 lần. 3 lần sau. Mà kệ nàng đi hay ở, ta đều không trách nàng. Nguy hiểm của sự chờ đợi vô ích, hy vọng nàng mỗi dịp Tết Nguyên Tiêu, khi nhớ tới ta, vẫn luôn cười như vậy. Được, vậy cái này tính là một lần. Đau lòng có rút đầy mặt. Hơi. Wow, thật đấy. Đi nhanh, đi nhanh, chúng ta đi cầu Sờ Đinh đi. Đi cầu Sờ Đinh là gì? Hoạt động cầu phúc Tết Nguyên Tiêu nàng không biết sao. Chỉ cần 2 người phụ nữ khỏe mạnh nắm tay nhau, bước lên cầu kim thủy này, sờ được đinh đồng trên cầu, sẽ bảo vệ nhau sống lâu trăm tuổi. Này nhìn kìa. Nàng một mình, ta cũng một mình. Hai ta cùng lên cầu đi. Không cần đâu. Đúng không? Đẹp quá nhìn kìa. Đương nhiên rồi. Ta chắc chắn không cần. Ta nhất định sẽ sống lâu trăm tuổi. Dù không được, cũng không trách nàng. Nàng nói gì ta không nghe thấy. Không có gì. Này, phía trước có nhảy múa, chúng ta đi xem đi, đẹp thật, chậm thôi. Đã là sự tham lam của trời đất già nua. Nếu tình tiết có thể làm lại, vạn vật thay đổi, dùng cả đời vì nàng chọn chờ đợi. Nhìn số phận xuyên thủng u ám, tình yêu luân hồi làm sao kéo về. Khi lời thề hóa thành biển cả, vượt qua ngàn năm, ký ức bên nhau chưa từng rời xa. Sự chấp nhất không lùi bước, nhấn chìm bụi thời gian. Người cùng tần số như món quà. Năm nay là năm thứ 21 ta nhận quà. Cũng là cuối cùng. Nhưng ít nhất bây giờ chàng vẫn còn. Tối nay trúng thưởng bất ngờ là gì? Hoàng hậu vì tạm dừng cuộn gặt, chỉ cung cấp cho Tiết Uyển Quân sử dụng. Quyền giải thích thuộc về một mình Tịch Nguyệt. Thật. Vị thần mềm lòng. Cảm ơn đừng khách sáo. Tịch Nguyệt, vì có nàng đến bên ta, ta trở nên dũng cảm hơn. Cảm ơn nàng. Bệ hạ, bệ hạ, bệ hạ. Bệ hạ, người ở đâu vậy? Ngọc Hoàng Thái giám, không tìm thấy, vậy còn không mau đi tìm. Bệ hạ đi bên kia. Hoàng thượng, thiếp nói này. Tối nay chàng đột nhiên biến mất, suýt làm Khang công công sợ chết.
Sao vậy? Có phải thiếp chỗ nào không ổn không? Nàng tốt mà. Vậy vừa rồi sao chàng trông buồn thế? Ta sợ cái gì? Một cành cây. Đào à? Thu đến xuân đi cuối cùng rụng xuống. Nàng mềm mại đáp lời. Hứa với nàng một đời một kiếp, một thành một chi tuổi xuân. Người đột nhiên biến mất chuyện xưa, nhẫn chỉ một thân hồn. Bệ hạ im miệng. Đem đi tra cái này. Kẻ làm việc không biết chú ý dung mạo. Hỡi, tạ bệ hạ. Đều là chuẩn bị cho cung hoàng hậu. Dược tiên, cứ tạ hoàng hậu đi. Hỡi, sư phụ. Sao bệ hạ đột nhiên thay đổi tính tình vậy? Cũng dùng phấn son rồi. Bệ hạ gần đây vừa sưng vừa đen. Mới bôi phấn son đấy. Ồ, ta hiểu rồi. Cái này gọi là khó vì người vui mà trang điểm. Bệ hạ à, sợ hoàng hậu nương nương không yêu người nữa. Kỳ quái. Bệ hạ từ khi canh giữ hoàng hậu nương nương bắt đầu, bệ hạ liền kỳ quặc. Xịt, không đúng. Phải là 2 tháng trước. Hoàng hậu nương nương tước bệ hạ rời cung bắt đầu. Cha hoàng hậu nương nương cũng kỳ quặc. Khang công công. Nương nương. Cảm động quá đi. Trương Sinh và Thôi Oanh Oanh rõ ràng yêu nhau thế, lại còn phải trước mặt người khác diễn không yêu. Giá có người diễn câu chuyện này ra thì hay. Hay là chấm dựng một cái sân khấu, gọi hoàng hậu đến diễn. Nếu cũng yêu chàng, yêu nàng là bản năng của ta, không cần diễn. Nếu diễn không yêu chàng, ta yêu chàng thế, chắc chắn cũng diễn không giống. Nàng 3 năm trước, sao cũng không ngờ
3 năm sau vì yêu chàng mà mày mặt, đem việc không yêu ta diễn thật nhập tâm. Sau cơn mưa vân sao đường vân, gió tuyết chẳng lạnh chợt. Giữa thế loạn, nàng từng nghĩ ngưng mắt, là một màn ta từng tái sinh. Ta trốn ở thiên điện khóc 7 đêm. Tiếc Hiển Quân trong mỗi đêm không dám đến gần ta, lại lén khóc bao nhiêu lần. Ta ôm lấy Đường Vân trong lòng bàn tay nàng, gió tuyết chẳng lạnh lẽo. Đừng sợ ta giữa thế loạn, nàng từng nghĩ ngưng mắt, là một màn ta từng tái sinh. Ta sẽ cố gắng kéo dài không chỉ một đời ta. Hoàng thượng, hoàng hậu nương nương, người. Bệ hạ. Thần thiếp sợ hoàng thượng bận rộn mà quên mất ước hẹn của chúng ta. Thần thiếp không yên lòng. Dỗ nàng đến rồi. Giữa thế loạn, nàng từng nghĩ ngưng mắt, là một màn ta từng tái sinh. Chưa từng yêu nàng, khiến ta một đời thỏa mãn. Hề. Chư vị đừng hoảng, đây không phải ma quỷ cũng không phải tiên pháp. Cái này gọi là mang nhà đi trốn tình nhân đấy. Nhà còn biết bay, sợ không phải điên rồi điên. Cái này gọi là lãng mạn. Trong căn nhà này, giấu cả một câu chuyện, kể về một đôi vợ chồng già, từ nhỏ thanh mai trúc mã, hẹn nhau cùng đi chân trời ngắm cảnh. Kết quả, cả đời bận rộn, cơm áo gạo tiền, lời hẹn kéo dài mãi. Tiểu thư đi trước đây. Vậy người còn lại chẳng phải khóc đứt ruột sao? Người ấy mới không khóc đâu, vì người ấy thấy nhật ký vương thất để lại. Nàng yêu. Hóa ra hạnh phúc không phải trường sinh bất lão, không phải cao lương mỹ vị, cũng không phải quyền khuynh triều dã. Hạnh phúc là mỗi ước muốn nhỏ bé trong cuộc sống được thỏa mãn. Là khi nàng muốn ăn thì có ăn, khi muốn được yêu thì có người đến yêu nàng. Ta chắc chắn từ trăm năm trước đã nói yêu nàng. Tịch Nguyệt à, chỗ các ngươi người ta cũng sợ chết sao? Đương nhiên. Vậy các ngươi vì nhớ nhung quá độ u uất thành bệnh thì làm sao? Nếu ta chết, làm sao để chàng không đau buồn? Lúc đau buồn thì đi xem kinh nghiệm của người đi trước. Là xem thoại bản sao? Chỗ chúng ta không gọi thoại bản mà gọi là phim ảnh. Phim bày. Phim ảnh là gì vậy? Phim ảnh là... Trời ơi, nói với nàng cũng không hiểu. Đi, ta dẫn nàng diễn một lần. Còn có một danh tác nói thế này.
Nếu ở thế giới người sống bên kia, không ai nhớ nàng, thì bên này nàng sẽ biến mất. Chúng ta gọi là tử vong cuối cùng. Thế giới vong linh dựa vào ký ức tồn tại. Chỉ cần thân hữu còn nhớ nàng, đem chân dung nàng thờ phụ, nàng có thể vào ngày lễ Vu Lan bước lên cầu Nại Hà, đi thăm họ. Người ấy chậm rãi, mau chạy đi. Đừng nhớ nhung. Thời gian yêu. Phu quân của ta. Ta muốn nói với chàng. Ta thực sự rất muốn về nhà. Kiếm phong truyền thừa là Tây Môn. Người vợ kết tóc của người. Dĩ ngôn đẹp nhất của tình yêu. Ban đầu là lời thề. Vậy nên những cái chết không phải điểm cuối. Tuổi xuân thả tiếp. Giọt lệ kết xuống là nước mắt. Nói rằng trên một con tàu khổng lồ, một đôi nam nữ yêu từ cái nhìn đầu tiên, là điểm khởi đầu tâm sự. Đều là trẫm không ăn. Đều là trẫm không xem. Có phải không? Nàng nghĩ. Hát buông lòng không dừng lại. Rượu phiêu bạt trở về. Trước khi chia tay sau khi tái ngộ. Cổ áo có một áng mây trong trà rượu. Đau lòng không dừng lại. Dậu cảm trở về. Trước khi chia tay sau khi tái ngộ. Chàng thả ta xuống. Chàng đừng có vô lại. Mau thả ta xuống. Mới không lưu lại. Rượu phiêu bạt trở về. Tiên trong mộng lệ. Khang công công. Lại đến giờ rồi. Thưa bệ hạ, lần này là hư cái gì? Hắn bỏ trẫm 3 bữa. Ít nhất còn một lần. Nghe nói chưa, vở kịch nhỏ của Hoàng hậu nương nương và tân quý nhân đều truyền ra ngoài cung rồi, dân gian đều tranh nhau bắt trước. Nương nương và bệ hạ vừa hòa hảo như cũ, mặc bộ này, bệ hạ thấy chắc chắn sáng mắt. Trời ơi, cái này trang trọng khí phái hơn, hợp với Hoàng hậu nương nương hơn, cái này tốt. Cái này trời ơi. Nhà nghèo. Cái này sướng thật. Nàng đứng lại. Còn một lần. Lại là lần cuối cùng. Nhưng mà
Ngày mai ta phải đi gặp nàng. Hỡi bệ hạ, thái hậu nhân phát cần người gấp đến Tân Cung, xe ngựa đã chuẩn bị ngoài cung rồi. Chết đi được không? Đường đi ít nhất xa. Vâng, bệ hạ, tuy đường xa, nhưng thái hậu đặc cách cho hoàng hậu nương nương cùng đi. Có thể nhiều. Không được, nương nương nếu đi đường xa xóc, thân thể người chắc chắn chịu không nổi. Người nếu không đi đường xa, chờ bệ hạ về, e rằng chỉ sợ đời này không còn gặp được người nữa. Quên, như không còn ở nhân gian. Bi hoan ly hợp của hoàng hậu Tản Lưu công tọa chấn. Nhớ trẫm mới yên tĩnh, tống chính hợp đường xa. Ái và hành cung đơn sơ, tựa như thần thiếp vốn không muốn đi. Cơ giữ tình yêu bên cạnh. Nếu trên đường gặp thêm mỹ nhân nào, con mang về cho hoàng hậu xem qua. Bệ hạ cứ tận hứng, gọi là âm tình tròn khuyết. Thân thiếp chẳng còn về nước, chỉ nghĩ trẫm chuyến này đi mấy tháng, chắc chắn sớm quên mất ước hẹn. Phản chiếu sự quyến luyến của người, lại từ phiến lá bay qua. Xa y đạo hiện ra. Chân mày yêu của thiên tài. Đi thật rồi. Sao mà nhiều nhung nhớ. Đau lòng ở chỗ khó tránh. Cái này không tệ từ ngày đó ăn. Đường Dịch Thần dám đi hành cung, chàng nếm thử cái này ngon, cái này ngon. Chẳng còn dấu vết của Đường Dịch Thần. Hứa Huyền Quân người chậm quá. Nhanh lên. Mau đưa cho trẫm nào hề hề. Mong đôi mắt sâu thẳm của người. Trữ tình vì ai Hứa Huyền Quân. Quay lưng chợt như một giấc mộng. Tai đen thâm tình vuốt ve. Thở dài một tiếng nại hà. Năm tháng quá vội vàng. Nhân sinh lại gặp ác mộng rồi. Bi hồng chẳng sợ tụ tán, chẳng sợ người về đường. Đưa cô
Chàng nếm thử cái này. Món hớt đáy sông này là gì vậy? Tuyệt phẩm nhân gian chưa từng thấy. Ngon quá, thích ăn, ăn nhiều. Hơ. Nàng đừng chạy. Đứng lại. Đừng nhúc nhích. Nhớ người rồi. Ta nói không nhớ. Nhưng mà, giấc mơ của ta thành hiện thực rồi còn gì. Nếu đó thực sự là giấc mơ của nàng, sao người mới rời đi có 2 ngày, mà người đã không cười nữa rồi? Dù thế nào đi nữa, ít nhất, người không phải lúc yêu ta nhất, mà thấy ta thổ huyết chết thảm. Thời gian càng lâu, biến số càng lớn. Lỡ người thực sự mang mỹ nhân về, người sẽ không đau lòng nữa. Lỡ người không mang mỹ nhân về, về nhà có con khỉ già này, người cũng sẽ không đau lòng đâu. Nô tài mang phấn son đến cho nương nương. Đa tạ Khang công công. Mùi này thơm thật đấy. Hoàng thượng cũng có tâm đấy chứ. Đương nhiên rồi. Biết lần trước nương nương thức trông hoàng thượng suốt đêm, hôm sau hoàng thượng thương nô tài, còn thưởng cho nô tài một hộp. Mấy hôm nay ngay cả hoàng thượng cũng sức phấn son đấy. Hả, sao người vậy? Điên mà. Đường Dịch Thần căn bản không biết ta sức phấn son. Ngươi càng không tự mình dùng. Ta chắc chắn không dùng. Ta nhất định có thể sống lâu 100 tuổi. Dù không được, cũng không trách ngươi. Vậy nên hoàng thượng đã biết từ lâu rồi. Vậy nên mấy hôm nay hoàng thượng đều đang diễn kịch. Cũng không yêu ta thôi. Nương nương ơi, đừng gọi nữa. Nàng ấy đi đuổi theo phu quân rồi. Ai ô ai. Bệ hạ có cần tìm quán trọ nghỉ ngơi không? Không cần. Đợi trẫm làm hoàng đế, lúc nào cũng đưa nàng ra cung ngắm hoa. Hoàng thượng nói bậy gì thế? Có một vết sẹo trong tim, nhưng muốn xóa lại chẳng muốn. Chẳng qua là sợ dục vọng. Cuối cùng chàng là của ta, đừng giỡn nữa. Ngày nhớ đêm mơ buồn, lại chẳng thể nói cùng ai. Giọng chàng vọng trong gió, bốn phương đi. Chẳng bằng say một giấc mộng, còn hơn đau đớn khó quên thế này.
Trong mơ có ánh trăng ta từng thấy, cũng có dáng chàng như thuở ban đầu. Tiếng đàn du dương, chàng khẽ hát, câu tình si khiến thiên hạ ghen. Chẳng bằng ánh mắt chàng khi cười. Đi thôi. Nếm thử xem. Bệ hạ, nơi đây thiên tượng dị thường, e rằng chẳng lành, xin sớm rời đi. Đi thôi. À, cái này. Nhiều hoa quá. Phải, đâu ra lắm thế. Hoàng Nhi là hắn. Đường Dịch Thần, chúng ta cùng đến hành cung đi. Ta và Đường Dịch Thần định cư trong một túp lều tranh cạnh hành cung. Cuối cùng cũng là một đôi uyên ương dã như thổi nhỏ chàng mơ. Xong rồi. Lừa chàng đấy. Trời ơi, đa tình cũng xuân thu. Tình đông cũng xuân thu. Hát mãi không hết thù ngày ngày, ký ức xưa thấm đẫm lệ. Nguyện dùng đời này đổi lấy vĩnh cửu. Hứa tình cũng đủ. Tình thật khó phân ly. Vẫn tin vào cảm động chàng trao. Chúng ta không nhắc đến sinh tử. Sống cuộc đời vợ chồng bình thường. Nói chỉ lần này lại đổi thay ai. Khổ khổ chờ mong. Cô nương. À
Từ Tinh không đến mái nhà. Chàng đi sớm về muộn, thỉnh thoảng cũng đi muộn về sớm. Còn giấu gì nữa? Ta sợ nặng. Không sao. Ta cười. A ô hô. Vào đi. Cảm ơn tỷ tỷ. Sao không cảm ơn ta? Cảm ơn đại thúc. Nếu không phải ta yếu ớt đói rét, đứa trẻ ấy sinh ra chắc cũng lớn bằng chúng nó rồi. Nhưng chuyện này trách cũng chẳng đến đầu ngươi. Chắc họ đột nhiên đổi ý, muốn đến giang hồ làm một thiếu hiệp. Cảm ơn các vị, đây là lần đầu cháu ta ăn kẹo. Đi. Chậm thôi. Ta là ba cái. Đang nhìn gì thế? Nhìn dáng vẻ họ khi già. Chỉ muốn xem chàng già trông thế nào. Già rồi xấu lắm. Có gì đẹp mà xem. Vì ta sợ không được thấy. Đẹp không? Chàng. Yêu. Viết gì thế? Viết. Đợi ta viết đủ 80 bức. Mỗi năm khi nhớ ta thì mở một bức. Điều vậy. Ta sẽ luôn ở bên chàng. Dịch thần. Huyền Quân. 5 năm tháng bên nhau,
相伴。Một đời phong vũ, khoảnh khắc hoa nở. Tĩnh lặng phương hoa trần thế vì nhau dài. Cùng ta một đời chẳng mong mà mong. Sinh tử bên nhau, hoa ngoài kia đã nở. Hồn vương lại mộng tỉnh. Một lần chia ly, tinh sầu, sao lấy. Một niệm thành bệnh. Ta nguyện cùng chàng quy khứ. Sinh tử chẳng rời nhau. Tiết Tuyển Quân. Kiếp sau. Kiếp sau nữa. Ta đều sẽ đi tìm nàng. Nàng còn nhớ 5 năm tuổi nàng. An Viên Tuyết đã nhét mỡ thừa cho ta. Hề hề ưng hề hề. Mười tuổi. Ta quỳ phạt ở từ đường. Nàng mang cho ta một hũ ớt dầu. Nàng nói muốn ta làm hoàng đế. Vậy ta chờ. 20 tuổi. Quên rồi. Như thể ta khắc một thanh kiếm cho con chúng ta. Bi hoan ly hợp. Ta mong nó lớn lên, sau này khó nhọc. Có thể tung hoành xa trường, nhớ. Tất cả thơ Đường Tống. Kiếp sau ta nhất định sẽ tìm được nàng. 2 chữ yêu hận. Nếu thực sự có ngày đó, ta mong ta. Môn lần này chỉ là vợ chồng bình thường. Xin ly từ biệt một vòng. Ta mãi mãi thuộc về nàng. Giờ khắc này, đường một trận âm tình viên khuyết. Ta một mình đối bóng không ngủ. Dùng chút hơi ấm còn sót lại. Mang ánh nhìn yếu ớt. In ra nỗi luyến lưu của nàng. Lại từ màn đêm bay tới. Một đạo này hiện lên. Mây trời trắng. Chua mất rồi. Dịu dàng biết bao nhung nhớ.
Tim đau ở chỗ. Khó cháy. Nàng đứng dậy cho ta.